Xách cây cặp về nhà vừa thấy bà già tao lụm về chai. Tao phải học nhanh để thành tài, không muốn mẹ tao phải làm tay sai. Bà có chửi cũng không bàn cãi, áp lực lo những chuyện nay mai. Mày sao hiểu mấy cảnh ngược đãi khi mà sung sướng bàn nhậu lai cai. Anh em tụi mày vẫn cứ chơi, còn tao việc học vẫn cứ bơi. Thằng chịu nắng gắt, thằng ngồi bóng mát để coi sau này ai thảnh thơi. Ăn mặc sĩ diện mày bảnh ghê, mày đâu có thích cái cảnh quê. Đam mê nhạc chế quên cả đường về, tỏ gõ nụ cười trong hả hê. Áp lực tao có trong việc học nhưng mà ghen đeo. Tụi mày tụ tập đấm đá ở sau trường học xong bị án keo. Bạn bè tao khuyên tao nói thì mày phớt lờ mấy lời đáng nghe, để rồi dính chấp tập tành hút chích thêm vụ chơi đồ xong rồi bán keo.